Xin chào các bạn, thì mình là Beyond. Sau khoảng thời gian dài biến mất thì hôm nay mình ngồi đây nói chuyện và tâm sự với các bạn. Thực chất á, hồi xưa khi mà mình còn ở team cũ á, là team 269 á, thì thật sự team đó chỉ là một team 5 người, các bạn bè, người chơi chung răng với nhau, hợp lại với nhau thành một team mạnh. Thì khi mà có những cái mâu thuẫn hay là đưa ra cái quyết định gì đấy thì đa số là các bạn phải ngồi hợp lại với nhau và đưa ra một cái quyết định cho cái vấn đề mà các bạn đang gặp phải. Sau đó một thời gian thì mình có chuyển qua Indo thi đấu. Kể từ lúc đó mình mới nhận ra được sự khác nhau giữa Việt Nam và nước người ta như thế nào. Ngoài việc yêu cầu cao các bạn về kỹ năng, yêu cầu các bạn tập luyện, nhưng một phần họ cũng quan tâm tới sức khỏe của các bạn. Làm cái gì cũng vậy, có sức khỏe thì các bạn mới làm tốt được. Theo như mình nghĩ là để có một đội thể thao điện tử mạnh thì phải cần những yếu tố nhất định. Về mặt kỹ năng thì mình nghĩ là phải có sự phản xạ và cái tố chất để làm một game thủ. Ngoài yếu tố kỹ năng cá nhân của người chơi ra thì cần có những yếu tố như sự hiểu biết về game, rồi vấn đề sức khỏe, vấn đề tâm lý để có thể mà từ game thủ mà trở thành tuyển thủ chuyên nghiệp được. Cái vấn đề sức khỏe thì nó bị ảnh hưởng như kiểu là mình tập luyện nhiều khi mình solo rank thì nó, ví dụ như là mình tính là mình chơi lốt trận nhưng mà mình đi ăn trưa chẳng hạn thì thua rồi thôi, cố gỡ ăn muộn tí cũng được, thì lúc ấy thì nó sẽ là hình thành cho mình cái thói quen là hay ăn trễ, rồi là hay bỏ bữa. Nó ảnh hưởng rất là nhiều đến cơ thể trực tiếp của tuyển thủ, như kiểu bị đau dạ dày. Rồi thường thì game thủ thì sẽ có cái thói quen mà chơi rất là trễ. Theo lịch làm việc thì phải dậy đúng cái giờ đấy, nhưng buổi đêm thì lại không ngủ sớm được, cứ thức khuya dậy sớm, rồi trong một thời gian dài như thế thì nó sẽ ảnh hưởng rất nhiều đến sức khỏe. Có những lúc mà mình phải thi đấu từ sáng cho đến tối trong một giải đấu, nên là rất là mệt. Sau khi mà mình trở về Việt Nam thì mình bắt đầu lại lối sống của một game thủ Việt Nam. Khoảng thời gian đầu nó sẽ không ảnh hưởng các bạn lắm, nhưng dần dần như vậy, khoảng 6 tháng, khoảng 1 năm, mình cảm thấy là cái sức khỏe của mình có cái hiện tượng giảm đi. Mình cảm thấy là nếu như mà mình kéo dài như vậy á thì cái tình trạng sức khỏe của mình sẽ càng ngày lại đi. Mình có thể gặp những cái bệnh. Khi mà mình về đây thì mình cũng bệnh một vài lần. Với cái kinh nghiệm như vậy thì mình nghĩ là một tổ chức ngoài việc yêu cầu các bạn về thành tích thì cũng phải quan tâm tới sức khỏe của các bạn. Ở Việt Nam thì không có những cái luật lệ như bên đấy, thì mình có thể kể một số luật lệ ở bên Indo mà mình đã từng trải qua. Là thời gian thức dậy vào buổi sáng. Team của mình thì thức dậy vào khoảng 10 giờ sáng mới bắt đầu ăn buổi sáng đầu tiên, sau đó thì tập luyện. Một cái luật lệ mà mình khá là thích đó là thường buổi training đầu tiên là khoảng từ 1 giờ tới 4 giờ chiều. Thì sau đó thì tất cả mọi người phải đi ra ngoài làm cái gì thì cái khu đó là một cái dạng như là cái khuôn viên vậy đó, nó có đầy đủ tất cả mọi thứ cho mọi người. Thì mọi người có thể đi bộ, ở đó rất là nhiều cây, đi bộ là cũng rất là thoải mái, mọi người có thể chạy. Sân bóng rổ nó cũng có, ở đó cũng cung cấp gym và hồ bơi. Các bạn ngày hôm đó mệt thì có thể đi bộ, khỏe thì đó thì tập gym, muốn tập gym. Các bạn ngày hôm đó muốn đi bơi thì cứ đi bơi. Nhưng mà tất cả các bạn đều phải đi ra ngoài. Sau một khoảng thời gian ấy, thì mình cảm thấy là cái tình trạng sức khỏe nó cải thiện rất là nhiều. Cái đó là sự khác biệt giữa hai nền eSports ở Việt Nam và Indo. Với vị trí của mình hiện tại bây giờ ấy, mình cũng rất là quan tâm tới sức khỏe của các bạn. Nhưng mà có vẻ như ở Việt Nam mình chưa có hình thành được cái lối suy nghĩ sức khỏe là quan trọng cho các bạn game thủ. Chưa ai làm như vậy. Nghĩa là trong thời gian sắp tới thì eSports sẽ có một vài sự thay đổi.
để giúp các bạn thật sự tốt hơn. Hello các bạn, như một số bạn đã biết thì mình là Đôn, mình là quản lý truyền thông hình ảnh cho các bạn tại Evoke Esports Việt Nam. Thì trong quá trình dài mình làm việc từ cuối 2013 cho đến đầu 2018, quá trình đó là mình chứng kiến rất là nhiều sự đổi thay da đổi thịt của nền esports Việt Nam. Thời MDCS, Dell Invitational thì một team thật ra rất cực kỳ là đơn giản. Đầu tiên lúc đó cũng không cần tới cái đồng phục nữa, mà từ Garena sẽ phát đồng phục cho các bạn thi đấu. Lúc đó thì mình thấy được những cái ngọn lửa đam mê của các bạn nhiều lắm. Lúc đó chỉ cần có một team đấu giải với nhau, giành được chiến thắng nhỏ là các bạn đã cảm thấy rất vui. Nhưng mà lúc đó thì thị trường esports còn rất nhỏ, và Sài Gòn Joker và Sài Gòn Fanatics Fight lại gần như là lấy hết ánh hào quang cũng như lấy hết vinh quang ở cái thị trường này để tiến tới thị trường thế giới, đó là GPL. Vì mình xuống các game, các gọi là gaming house, các tổ chức, các team, thì mình thấy cái sự rất là tạm bợ tất cả những team ngoài đó. Ngay cả những team lớn thì cái lối sống, cái tổ chức của bạn cũng rất là tạm bợ. Nhiều team cũng không hề có huấn luyện viên và không hề có tổ chức, bắt lại những năm 2014 hay đầu 2015. Chỉ từ sau khi Việt Nam bắt đầu có tiếng nói là những sự thành công vang dội của thầy Lin Jones và team Sài Gòn Joker như Sài Gòn Fight thì bắt đầu cơ hội để các nhà tài trợ khác nhảy vào cái thị trường này. Và từ lúc đó nền thể thao điện tử Việt Nam mới thật sự thay đổi. Thì những đại đầu tư nước ngoài mà đầu tiên là Evoke Esports đã bước vào thị trường Việt Nam và thật sự thay đổi cái thị trường này. Và vì cái nền thể thao điện tử này càng lúc càng phát triển, cho nên là những cái sự thay đổi về tâm lý cũng như là cái yêu cầu của cái nghề này nó càng lúc càng thay đổi. Thị trường gọi là thị trường vận động viên đi, nó bắt đầu có những cái chuyển biến mạnh mẽ. Một vận động viên bây giờ phải hội đủ rất nhiều yếu tố, từ kỹ năng, sức khỏe, tâm lý, thái độ và khả năng thu hút một cộng đồng fan. Thì đó, như vậy thì một cái giá trị của một cái bạn vận động viên nó mới đẩy tới cao nhất, và nó có lợi cho vận động viên, nó cũng là có lợi cho tổ chức, và như thế nó mới thực sự trở thành một cái gì đó nó lâu dài, một cái đầu quãng đầu tư có lợi. Đối với một người mới, các bạn có thể chơi rất là tốt ở trong răng, nhưng khi bước lên giải đấu đó là hoàn toàn khác. Đó là cái áp lực gì đó các bạn không thể nào hình dung ra trước được, và các bạn sẽ không thể lường trước được. Nó làm cho bạn là không thể nào chơi tốt và thể hiện tốt được trên giải đấu. Nhưng khi về răng, các bạn như một con hổ vậy đó, lên giải đấu bạn như một con mèo, chả ai sợ bạn cả. Để các bạn yên tâm hơn và để các bạn chuẩn bị kỹ hơn cho cái trận đấu đầu tiên của các bạn á, thì Evoke sẽ có một cái buổi nói chuyện với các bạn, trau dồi kinh nghiệm cho các bạn là lần đầu tiên các bạn thi đấu thì sẽ như thế nào, cái cảm giác lần đầu tiên bạn ngồi trên sân khấu nó sẽ như thế nào, để cho các bạn vững cái tinh thần, không có bị bỡ ngỡ trước những cái mà các bạn sẽ gặp phải ở trên khi ngồi trên sân khấu. Còn đối với những bạn mà đã thi đấu lâu năm thì rất hay gặp tình trạng đó là khinh địch. Cái chuyện khinh địch thì cái chuyện không thể nào tránh khỏi rồi, nhưng mà khi mà các bạn gặp thất bại vì cái sự khinh địch đó, nó rất là nặng nề cho cả một tập thể luôn. Nếu như thật sự bạn Evoke nhận thấy là bạn có khinh địch thì Evoke sẽ nói chuyện với bạn ngay. Cái tâm lý khinh địch sẽ không bao giờ có ở trong Evoke. So với cái lứa game thủ ngày trước thì mình thấy là những tuyển thủ bây giờ thì họ còn thiếu sót rất là nhiều. Nhưng mình làm game thủ thì lúc trước thì chỉ khi mà làm game thủ rồi thì chỉ có duy nhất một con đường là làm game thủ thôi, và đều đặt cái sự quyết tâm rất là lớn. Còn như các tuyển thủ bây giờ thì là có rất nhiều hướng để các bạn chọn lựa, như kiểu streamer, rồi có nhiều team, rồi có nhiều sự lựa chọn hơn. Cho nên là cái sự quyết tâm mình nghĩ là không thể bằng được cái lứa mà game thủ đi trước. Mình khuyên các bạn là khi mà đã chọn con đường game thủ thì phải xác định được mục tiêu và theo đuổi nó tới cùng.
Thì ở đây thì thật sự mình bước vào thì là mình bước vào một team vô địch. Nhưng mà sau ánh hào quang đó, sau những cái vô địch đó thì nó có rất nhiều vấn đề chưa được giải quyết. Các bạn cũng thấy phong độ trồi sụp của các bạn players, lịch thi đấu quá dài, sức khỏe giảm sút, tâm lý bất ổn, xảy ra mâu thuẫn. Thì qua cái quá trình mà 2 mùa series Evox Pro vừa rồi thì đội ngũ Evox Evolution cũng đã lột tả với các bạn phần nào những cái khó khăn cũng như là những cái quá trình tranh đấu mà Team Evox Legends phải trải qua. Thì nó thật ra chỉ là một phần thôi, và bọn mình nhận ra là bọn mình cần phải làm nhiều hơn nữa, phải cải tổ nhiều hơn nữa, vì các team khác cũng bắt đầu rất là đã mạnh lên, mà thị trường nó bắt đầu vào nguồn của một ngành công nghiệp thật sự. Thì tại sao mình quyết định chọn Evox Esports? Cái lý do đơn giản nhất mà các bạn đều có thể thấy là ở đây nguồn lực tài chính đủ để mình có thể vận hành một cái tổ chức, mình có thể làm đúng như một cái tổ chức thể thao điện tử cần làm. Bây giờ thì cuộc đua với top 4 vẫn rất là căng thẳng. Tất cả mọi người thật ra mình nghĩ đến lúc này thôi đều nhận ra cái chuyện đó. Như ở Thái Lan hoặc Indo thì mình còn chưa làm tốt bằng họ, lượng người chơi mình còn đông, cho nên mình vẫn có những cá nhân xuất sắc có thể lấy kỹ năng mà bù cho cái khoảng trống về tổ chức. Thực sự một tổ chức là muốn thắng, một team muốn thắng thì phải làm tốt hơn tất cả mọi khâu thì mới có cơ may mà thắng người khác. Chứ trong một cái thị trường mà ai cũng có thể kỹ năng là như nhau, chiến thuật tầm như nhau, thì tầm nhìn vào vấn đề tổ chức nó sẽ khiến cho cái team nào có cơ may, có cái phần trăm thắng lợi hơn team nào. Đó là cái chuyện mà mình nghĩ là bây giờ ai trong cái nghề này cũng nhận ra một cách rõ ràng. Thì mình nghĩ Việt Nam đâu đó cũng trong top 5, nhưng mà cũng không thể nào vượt qua được Trung Quốc và Hàn Quốc rồi. Để mà Việt Nam có thể nâng mình lên, vươn lên tầm top 2, top 3 của thế giới á, thì cái công việc của một tổ chức thật sự á, nó phải là hoàn thiện hết tất cả các khâu quản lý. Nghĩa là ngoài việc hỗ trợ các bạn trong việc tập luyện ra, thì việc mà chăm sóc các bạn, làm tâm lý của các bạn là cái việc hết sức quan trọng. Mình sẽ thay đổi cái lịch làm việc vừa cho các em có thể mà theo sát được, giữ được sự kỷ luật mà vừa có thể có được sự thoải mái nhất định, để không bị gọi là quá stress khi mà phải thi đấu liên tục và tập luyện mật độ dày đặc như thế. Để chuẩn bị cho mùa giải mới thì mình mong muốn là các em sẽ cố gắng hơn nữa và cải thiện cái vấn đề sức khỏe và đoàn kết hơn để có thể hướng đến mục tiêu là có mặt ở chung kết thế giới. Thì bọn mình cố gắng thay đổi rất nhiều, từ hình ảnh những clip cho các bạn xem, highlight đó, chúng mình thay đổi từ những cái nhỏ nhất để có một nền tảng cho các bạn game thủ nó phát triển và có giá trị, có tiếng vang so với cộng đồng. Và thật ra nó là giá trị của bạn sau khi cái sự nghiệp của bạn kết thúc. Thì cái đó là chuyện mà mình muốn làm, cũng như là mình phục vụ cái sự mong mỏi theo dõi các thần tượng cũng như là các vận động viên của các bạn fan. Thì mình cảm ơn rất nhiều cộng đồng fan Evox đã rất là đón nhận những cái sản phẩm của bọn mình, cũng như là những cái tình cảm mà các bạn đã dành cho Team Evolution. Thì sau này sẽ có một cái clip rõ ràng với tất cả những người đã thật sự thầm lặng cống hiến rất nhiều cho một tổ chức Evox. Mình trong cái khoảng thời gian sắp tới thì mình hứa hẹn là sẽ có rất là nhiều chương trình hay hơn, vui hơn, cũng như là tổng quan hơn về quá trình mà Evox Esports đang tiến hóa từng ngày và hoàn thành được mục tiêu là tổ chức thể thao điện tử chuyên nghiệp nhất, mạnh nhất tại Việt Nam cũng như trong khu vực. Mục tiêu của bọn mình vẫn mong muốn là vô địch thế giới, cho nên là những thứ tụi mình làm phải gian khổ, phải khó khăn, phải nhiều hơn tất cả mọi người khác. Hy vọng là các bạn sẽ vững tin và ủng hộ cho Evox Esports trong tương lai. Cảm ơn các bạn.
Mùa xuân vừa qua thì mình cũng thay mặt EVOS, thay mặt các bạn nhân thủ cảm ơn tới các bạn fan đã luôn luôn ủng hộ cho EVOS trong suốt giải mùa xuân vừa qua. Thì mình cũng không biết nói gì hơn, thì mình chỉ cố gắng làm những điều tốt đẹp nhất cho EVOS thôi các bạn. Cùng chờ đợi những điều tốt đẹp nhất đấy cùng với mình.